Ngày xưa, xưa lắm rồi, quý vị không thể tưởng tượng đã bao lâu rồi, có hai thiên thần, họ ở gần phụng sự Thượng Đế. Gần như thị giả, hai thiên thần phụng sự Thượng Đế, cả hai có địa vị rất cao trên thiên đàng và vô cùng quyền năng. Một thiên thần chăm sóc thành phần nước và thiên thần kia chăm sóc gió. Chúng ta cần cả hai, đặc biệt là nước. Một ngày nọ, cả hai đến trước mặt Thượng Đế. Họ quỳ trước mặt Thượng Đế và thưa với Ngài: chúng con phụng sự Ngài trung thành cả ngày lẫn đêm, nhưng Ngài thậm chí còn yêu cầu cả hai chúng con nỗ lực nhiều hơn nữa. Họ nói, bây giờ họ so sánh. Ngài luôn luôn đòi hỏi nỗ lực hết mình, nhân từ và tử tế, trung thành, luôn sẵn sàng ở đó, toàn tâm toàn ý, phải tốt, công chính, vâng lời. Mọi điều Ngài kỳ vọng từ thiên nhân hoặc từ thiên thần. Trong khi ấy, loài người, họ rất độc ác, họ phạm đủ loại tội lỗi, họ không có lòng trung nghĩa, chân thành và tôn kính với Ngài chút nào. Nhưng rồi, Ngài không chỉ thứ lỗi cho họ, mà Ngài thậm chí chuẩn bị đủ loại nhu cầu thiết yếu cho họ, để họ có thể có cuộc sống thoải mái. Họ không thiếu thốn gì. Chúng con xin thỉnh cầu Ngài hãy tiêu diệt họ, tất cả họ. Và rồi sau đó có lẽ Ngài tạo ra một loại người mới. Bởi vì hai thiên thần này họ phàn nàn, họ nghĩ con người không xứng đáng được lòng nhân từ, sự chú ý, thái độ ân cần và độ lượng đủ thứ của Thượng Đế, và thậm chí tha thứ nữa. Họ muốn Thượng Đế tiêu diệt loài người và tạo ra một loài mới. Nên Đấng tạo ra vũ trụ, ý tôi nói là dạng đời sống vật chất như trên địa cầu này, thì đây là Đấng tạo hóa thôi, có thể là Phạm Thiên. Thì Thượng Đế nói, lửa là vật liệu thuần khiết hơn, loài người yếu đuối và hay thay đổi, có nghĩa là thay đổi hoài. Loài người họ yếu đuối và hay thay đổi bởi vì ta dùng đất để tạo ra họ. Và đất là chất lượng kém hơn lửa, kém thuần khiết hơn lửa. Dĩ nhiên, lửa quý vị có thể thấy, nó cháy rồi nó tắt, và nó thậm chí có thể tiêu diệt cả địa cầu rất mạnh mẽ. Nhưng đất không có gì xảy ra hết. Nó không thể làm gì thay đổi bất cứ ai, ngoại trừ chỉ để trồng trọt các thứ và duy trì sự sống trên địa cầu. Nhưng tôi thắc mắc tại sao gọi nó là chất lượng kém hơn, ít thuần khiết hơn. Ở đây nói đất là một chất như thế, thậm chí không nói chất lượng kém hơn. Nó là yếu tố rất thấp kém so với lửa. Nếu ta tạo ra cả hai người bằng đất, thì hai người cũng sẽ giống như họ, không có gì tốt hơn loài người. Bây giờ hai vị thiên thần nói với Thiên Đế, cho dù như thế, chúng con xin, nếu là họ sẽ đối xử với loài người theo cách khác, không phải như cách Thiên Đế đối xử với loài người. Ý của họ là như vậy. Rồi Thiên Đế nói với họ, giả sử ta khảo nghiệm các ngươi bằng cách cho các ngươi ở cùng loài người 100 năm. Nếu cả hai ngươi có chịu chịu nổi tất cả cám dỗ, ta nhất định sẽ làm như các ngươi yêu cầu, nghĩa là tiêu diệt con người. Nghĩa là đến khi đó ta sẽ tiêu diệt loài người và sẽ giết hết tất cả họ. Nhưng nếu cả hai ngươi ngày qua ngày dần dần trở nên giống như họ, thì ta sẽ treo hai ngươi lên trên đỉnh núi. Tên của nó là U Sơn. U Sơn hiện hữu giữa thiên đàng và địa cầu. Ngài nói như vậy. Nếu hai thiên thần trở nên ô nhiễm như loài người, thì Ngài sẽ treo họ lên trên đỉnh núi đó. Rồi Đấng tạo hóa, Thiên Đế thánh thiện, hành động theo điều Ngài vừa nói, phái hai thiên thần này xuống trần gian. Sau một khoảng thời gian sống chung với loài người, cả hai thiên thần đều đã quên mọi điều họ đã từng biết trước đây, và rồi họ không thể chống lại mọi cám dỗ.
mọi khoái lạc, mọi cảm giác dưới trần gian. Họ ngày càng muốn của cải, tài sản, của ngon vật lạ, rượu, bia, phụ nữ, mỹ nữ. Họ sống mãnh liệt hơn, cuồng nhiệt hơn loài người. Họ tận hưởng cuộc sống nhiều hơn với tất cả sức lực của họ có. Thậm chí họ lún sâu vào những việc tội lỗi nhiều hơn cả loài người. Cuối cùng, cả hai có con, và rồi họ cũng nuôi con lớn lên để tạo một thế hệ vô cùng mạnh hơn, xảo quyệt hơn, hung dữ hơn so với các thế hệ của loài người khác. Thượng Đế đã nhìn thấy tất cả mọi điều. Rồi Thượng Đế chứng kiến tất cả những điều mà Ngài đã biết trước, rồi Ngài giải quyết vấn đề bằng cách cho phép hai thiên thần chết. Rồi Ngài treo họ lên trên đỉnh núi U Sơn, hiện hữu giữa địa cầu và thiên đàng. Kể từ đó, các pháp sư và những người tu tập thần thông này nọ, tất cả họ đều đến núi đó hầu để kết nối với nhau và rồi học thần thông. Nhưng họ gọi là nói ác, nghĩa là hắc thần thông, bởi vì họ cũng có hậu duệ của hai thiên thần này. Do đó, Thượng Đế cũng tiêu diệt họ một lần nữa, để họ sẽ không làm thế giới trở thành bị ô nhiễm và ô uế. Bằng không, họ tội lỗi hơn, hung ác hơn và tệ hơn loài người. Họ cũng có thể kéo dài loài người xuống, và do đó Thiên Đế cũng sẽ phải tiêu diệt hết loài người. Bây giờ, Thượng Đế đấng tạo hóa cần thiên thần mới để thay thế hai thiên thần đã chết. Do đó, Ngài triệu tập Eli và bảo họ rằng họ phải chăm sóc công việc mà hai thiên thần đã chết từng làm. Kinh Thánh miêu tả các thiên thần xấu và bướng bỉnh này trong chuyện này. Họ gọi là con của Thượng Đế. Có một học giả Do Thái tên là Moshe David Katsuto. Ông từng sống năm 1883 đến năm 1951. Ông đã nghiên cứu về chuyện này. Theo những bài viết của người dân từ Phoenicia và Ugaric, ông giải thích khi chúng ta nói về những chư thiên và có lẽ thiên thần trước kia được đề cập trong Kinh Thánh, ông nói rằng họ đã bị lưu đày xuống địa vị của người phàm, nhưng có phẩm tánh của người thần, nghĩa là họ thuộc về nhóm thánh đức, giúp đấng tạo hóa. Do đó chuyện này có liên kết đến Kinh Thánh. Lẽ ra có thể chỉ là một loại thần thoại lâu năm, và rồi có lẽ nó đã bị thất lạc của chủng tộc Sem. Đó là tên của Noe, con trai đầu lòng của Noe. Cội nguồn chính của chủng tộc Sem bao gồm người Do Thái, người Ả Rập và người Phoenicia, vân vân. Đó là về sự đấu tranh giữa Đức Giê-hô và những người chống lại Ngài, nghĩa là kẻ thù của Ngài, kẻ thù của Thượng Đế. Câu chuyện này có nguồn gốc từ Kinh Thánh. Một số họ cũng hiện hữu trong sách của Enoch, Mitras, Kinh Koran-sora và nhiều thánh điển khác. Loại chuyện này có phẩm chất truyền thuyết trong đó như truyện cổ tích, nhưng nhiều nhà văn dùng nó như nguồn cảm hứng, và rồi họ tạo ra nhiều loại chuyện khác tương tự. Quý vị có thể thấy sa ngã dễ như thế nào, bởi vì Thượng Đế không kiểm soát ý chí tự do của mọi chúng sinh, và do đó họ sử dụng ý chí tự do này để chống lại Thượng Đế, để phán xét quyết định và lòng nhân từ của Thượng Đế. Họ đã sa ngã ngay từ giây phút họ nghĩ và phê phán cách Thượng Đế đối xử với loài người. Dù sao, điều đó cũng liên quan đến họ, cách Thượng Đế đối xử với các chúng sinh khác. Họ là thiên thần, hai người họ đối xử tốt. Họ làm phúc tâm, được tin cậy bên cạnh Thượng Đế và chỉ làm công việc dễ thôi. Có tất cả đặc quyền và sự thoải mái của một thiên thần, thế mà vẫn đi khắp nơi phê bình Thượng Đế. Vì vậy, dĩ nhiên cuối cùng họ mất tất cả địa vị và đặc quyền,
họ đã sa ngã ngay cả trước khi mở miệng, chỉ bởi tư tưởng phủ định của chính họ về quyết định của Thượng Đế và cách Ngài đối xử với loài người. Điều đó có liên quan gì đến họ? Cách Thượng Đế đối xử với thai nhân giống như một người rất giàu, 1 triệu phú. Ông quyết định cho đi một khoản tiền của ông. Ông cho ai và cho bao nhiêu thì đâu có vấn đề gì, đó là tiền của ông. Nếu nhận được một số tiền trong đó, quý vị nên mừng. Quý vị không nên so sánh như tại sao Thượng Đế cho họ nhiều hơn, tại sao Thượng Đế cho ta ít hơn. Điều đó không đúng. Dù sao, quý vị chỉ nên biết ơn những gì mình được ban cho. Thì hai thiên thần này, dĩ nhiên, họ không tốt cho Thượng Đế nếu họ mang kiểu đầu óc đố kỵ và thái độ thích tranh luận này, chống lại ngay cả chính chủ của họ. Đấng tạo hóa đã tạo ra họ, tạo ra sự sống cho họ. Bằng cách nào đó, không có Thượng Đế, họ sẽ không hiện hữu. Họ sẽ không biết niềm vui hoặc nỗi đau, hoặc đau khổ. Cách Thượng Đế đối xử với loài người, vì thế họ bị hủy diệt. Họ tự gây ra cho chính mình, và dù sao quý vị cũng có thể đoán được kết quả. Và Thượng Đế đã rất khoan dung, độ lượng rồi. Ngài còn cho họ cơ hội để thử sức mạnh của chính họ và để hiểu loài người, hầu họ có thể sám hối và cảm kích sự vinh quang của chính họ. Nhưng không, quý vị thấy đó, họ thất bại thê thảm. Đây là điều hợp lý. Nếu quý vị nhìn về hướng kia, hướng ngược lại, thì quý vị đã ở trên đường đi tới hướng ngược. Rồi trong tâm trí của mình, trong bản thể của mình, vấn đề là nếu họ nghĩ ngược lại với ý nghĩ, việc làm, hành động của Thượng Đế, thì họ đã quay mặt với hướng ngược lại rồi. Vì vậy, hướng ngược lại là nơi họ sẽ đến. Như vậy đó, họ không có đủ tình thương, không có tình thương chút nào để thương cho số phận của loài người, những người kém may mắn hơn họ, kém đặc ân hơn họ. Không những họ không cảm thấy thương cho số phận của loài người, họ thậm chí phê bình loài người, lên án và muốn tiêu diệt loài người nữa. Thế nên dĩ nhiên đây là tất cả phẩm chất ngược lại với bản chất nhân từ của Thượng Đế. Do đó họ sẽ gánh chịu sự phán xét của họ, số phận của chính họ. Nếu mình ước điều ác cho người khác, mình sẽ chịu số phận đó, gieo gì gặt nấy. Chúng ta cũng sẽ là một chủng loại pha trộn. Chúng ta không luôn luôn là loài người thuần túy. Không phải tất cả đều là loài người thuần túy. Và rồi sau một thời gian, điều đó sẽ trở nên bình thường. Ở Việt Nam, thậm chí không phải là loài người. Họ xuất thân từ rồng và tiên. Nàng tiên từ thiên đàng đi xuống và rồi có mối quan hệ với Long Vương. Và đó là lý do người Việt Nam ra đời, thậm chí từ trứng. Họ không sinh ra từ bào thai bình thường như người khác, nhưng sinh ra từ trứng, 100 trứng. Và rồi từ đó họ sinh sôi nảy nở ngày càng nhiều thành một chủng tộc người Việt Nam. Vì thế họ gọi mình là con rồng cháu tiên. Vẫn còn được gọi như ngày nay, có lẽ không phải hàng ngày, nhưng trong văn chương, và đôi khi tự xưng là như vậy, hoặc khi nói chuyện đa số trong văn học. Chúng ta ở rất gần thế giới Atula, và chúng ta có lẽ không thể luôn luôn lên được cảnh giới Atula, nhưng chúng sinh Atula, họ đi xuống gặp chúng ta dễ dàng hơn, rồi trà trộn với loài người, nhưng chúng ta thậm chí không biết. Những người Atula, dù sao họ rất giống chúng ta, ngoại trừ họ không có thân thể vật chất này. Họ có thiên thể và những thân thể khác. Chúng ta có thân thể vật chất, thiên thể và nhiều thân thể khác mà tôi bảo quý vị lúc tâm ấn rồi. Và rồi khi chết, chúng ta bỏ lại từng thân thể một để đi lên. Chúng ta bỏ lại tất cả thân thể bóng này, kể cả thiên thể. Một số người có thể đi lên cảnh giới Atula,
một số con người có thể và một số chúng sinh Atula tiếp tục đến gặp chúng ta thường xuyên, chỉ là chúng ta không biết. Một số họ tốt, một số xấu. Đẳng cấp Atula có thiên đàng và địa ngục. Nếu những chúng sinh này đến từ thiên đàng, cảnh giới Atula, thì họ nhân từ, họ giúp chúng ta khi chúng ta cần giúp, nhân tiện. Nếu họ thấy có việc cần, họ sẽ giúp. Nhưng nếu chúng sinh đó đến từ đẳng cấp địa ngục, thì họ không phải lúc nào cũng nhân từ. Họ cũng có thể gây rắc rối, hoặc họ có thể không thích loài người. Khi họ đi xuống, họ tự biến mình giống như anh chàng đẹp trai hoặc cô gái xinh đẹp, và rồi họ đi quyến rũ mọi người. Và từ thiên đàng Atula, họ luôn luôn phải canh chừng, cũng giúp loài người rất nhiều. Bằng không, chúng sinh địa ngục họ sẽ đi lên và xâm chiếm, tiếp tục các mối quan hệ với loài người, và rồi từ đó họ thay đổi mọi thứ. Họ biến thành chúng sinh Atula, họ thay đổi chủng tộc thành những chúng sinh pha trộn, không còn là loài người thuần túy nữa. Vì thế, loài người chúng ta cũng gặp khó khăn, nên Thượng Đế phải giúp chúng ta, bảo vệ và hướng dẫn chúng ta. Bất cứ ai lắng nghe sẽ tốt cho họ, sẽ được bảo vệ nhiều hơn, thông minh hơn và nhân từ hơn, giống như thiên nhân. Dù chỉ là thiên thần Atula, họ cũng tốt. Thiên nhân và chúng sinh địa ngục trong cảnh giới Atula, họ đánh nhau thường xuyên vì bất cứ lý do gì, ngay cả vì tài sản, quyền lợi và đủ thứ. Có một chuyện về Đức Phật khi Ngài còn là một trong những thiên vương. Ngài phải đi đánh nhau với người Atula, bởi vì người Atula họ luôn luôn muốn lấn lên dần, xâm lấn ranh giới lên trên, vượt qua ranh giới chỉ để mở rộng quyền lực và lãnh thổ của họ. Thì đôi khi thiên vương phải đi sang đánh nhau với họ. Thế nên Đức Phật cũng từng là một trong những vị thiên vương trước đây. Trong một tiền thân của Ngài đã đi xa và đánh nhau với người Atula. Đẳng cấp Atula thấp hơn đẳng cấp địa ngục. Đôi khi thấp hơn không có nghĩa là địa ngục cũng thấp hơn, không nhất thiết đẳng cấp địa ngục. Có các đẳng cấp khác nhau, 120 mấy đẳng cấp trong thế giới Atula, và một số đẳng cấp thấp nhất là địa ngục. Và những địa ngục này đôi khi họ rất hung ác, họ gần như với ranh giới loài người, nên họ gây rắc rối. Nhưng đẳng cấp thấp hơn của Atula không phải 100% như địa ngục, nhưng cũng không nhân từ hơn và không thân thiện hơn. Đôi khi họ đi lên và cố gắng xâm chiếm lãnh thổ của thiên đàng. Đức Phật đi xa và chiến đấu với họ, nhưng Đức Phật đã thua, gần thua. Ngài phải chạy, Ngài phải tiếp tục rút lui hoài, bởi vì Atula họ rất mạnh. Họ là loại kẻ thù tệ nhất mà quý vị có thể đối phó. Đừng nghĩ thiên đàng luôn luôn mạnh mẽ hơn đẳng cấp Atula. Đẳng cấp thấp hơn, không đâu. Ngay cả vua của Atula, cảnh giới Atula cao, đi xa và đánh nhau với họ, và Ngài đã thua. Tại sao đẳng cấp Atula thấp hơn hoặc đẳng cấp ma quỷ địa ngục thắng được? Ví dụ như trong trường hợp tiền thân của Phật Thích Ca là thiên vương của thiên đàng nhỏ hơn, tại sao họ thắng được Đức Phật? Bởi vì ma quỷ hoặc ác quỷ họ dùng đủ loại mưu mẹo, bất kể bẩn thỉu, bất tịnh, bất nhân hay thiếu nhân phẩm thế nào. Họ dùng tất cả, bởi vì họ không có nhân phẩm, tình thương, từ bi nào trong tâm họ. Họ không cần biết bao nhiêu mạng sống bị mất hoặc thiệt hại gì đó có thể gây ra cho người khác, miễn là họ có thể chiếm thêm một số lãnh thổ hoặc quyền lực. Thành ra họ gọi là thắng, nhưng đó không phải là chiến thắng. Ngược lại, cho dù bây giờ Đức Phật thua, Ngài đã thắng, bởi vì cuối cùng chỉ có tình thương và lòng từ bi mới là những phẩm chất mà bất kỳ chúng sinh nào cũng phải có.
Nếu quý vị có thể tự cho mình là chúng sinh thực sự, thế rồi họ cứ lui dần. Đức Phật là Thiên Vương lúc bấy giờ cứ tiếp tục rút lui, và rồi bỗng nhiên một trong mấy binh sĩ của Ngài chạy trước Ngài, quay trở lại và nói: Tâu bệ hạ, có một số loài chim hoặc loài gì đó đang làm tổ ở phía trước trên đường đi của chúng ta. Vậy nếu chúng ta cứ đi hướng này, chúng ta sẽ giẫm đạp lên tất cả họ và họ sẽ chết. Lòng từ bi của Phật lập tức trỗi dậy, thế là Đức Phật lập tức quay ngược lại. Nhưng đó nghĩa là mạo hiểm, họ đang tiến lên, và rồi quý vị đang thua. Vậy có nghĩa là quý vị chắc chắn sẽ chết. Nhưng Đức Phật lập tức quay ngược lại như vậy đó, và chạy trở lại. Quân đội Atula đẳng cấp thấp hơn bỗng nhiên thấy Đức Phật cứ tiếp tục chạy như bay ngược lại về phía họ, đột nhiên như thế, với sự gấp rút. Và rồi quân đội Atula hoảng sợ, chắc phải cứu mưu mẹo gì đây, thế là họ bỏ chạy hết. Bởi vì Đức Phật đã bỏ chạy rồi, họ nói tại sao đột nhiên Ngài quay ngược lại như thế và cứ chạy về phía họ mà không lo lắng hoặc bất cứ gì. Phải có điều gì đó không đúng, thế nên tất cả họ đều sợ hãi và tự động chạy về cõi riêng của họ. Vì vậy Đức Phật đã thắng, đó là câu chuyện. Cho nên thua không phải lúc nào cũng có nghĩa là thua, và thắng không phải lúc nào cũng là thắng.